Anh nói xem, tại sao có những điều lúc còn nhỏ thì thấy rất bình thường, nhưng khi lớn lên rồi mới nhận ra nó thực sự đáng quý. Anh em à, mùa hè sẽ không bao giờ biến thành kỳ nghỉ đến để cứu tôi nữa. Bây giờ cuối cùng tôi mới hiểu, sau khi bước vào xã hội, thứ đầu tiên mất đi chính là quyền được có một mùa hè đúng nghĩa. Mùa hè hồi nhỏ là những ngày nghỉ hè tưởng chừng như chẳng bao giờ có hồi kết, là những buổi trưa nóng nực, nằm trên chiếc chiếu mát, nghe tiếng quạt máy quạt kẹt quay, cứ thế xem tivi cả một buổi chiều. Trong khoảng thời gian rảnh rỗi kéo dài đến vô tận ấy, tôi được tự do đuổi theo những khoảnh khắc đẹp nhất của cuộc sống. Nhưng bây giờ, mùa hè của tôi đã không còn là mùa hè nữa, mà chỉ là quý 3 trong bảng kế hoạch công việc. Hồi đó, tôi cứ tưởng đấy chỉ là một ngày tháng bình thường, nhưng không ngờ, mùa hè trong cuộc đời tôi đã dừng lại vĩnh viễn trong tiếng ve kêu năm ấy.